Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của đấu phá thương khung, sau khi Bắc Trầm Vân tìm được Tiêu Viêm, cuộc chiến giữa họ đã liền diễn ra. Lấy ra địa yêu khôi, Tiêu Viêm dùng nó để chiến với Hồng Thiên Khiếu. Còn mình mượn lực lượng của Thiên Hỏa Tôn Giả, anh ấy liền một chưởng đánh ra khiến lão gia hỏa kia trọng thương. Thấy thế, Hồng Thiên Khiếu liền dẫn đám trưởng lão đấu hoàng bỏ chạy. Còn Bắc Trầm Vân biết mình không còn đường lui, hắn ta quyết định tự bạo để đồng quy vu tận cùng Tiêu Viêm. Đáng tiếc, Tiêu Viêm đã nhanh tay mở ra khe hở không gian và trốn trong đó nên không bị ảnh hưởng gì. Đến khi mọi thứ qua đi, Tiêu Viêm phát hiện ra linh hồn tinh kia vẫn còn. Bởi thế, dùng hấp lực thu hắn ta lại, Tiêu Viêm liền một tay bóp nát. Sau đó, đến một hang động, lấy ra Hoàng Cực Đan, Tiêu Viêm liền ăn vào. Cứ thế, nhờ có đan dược, Tiêu Viêm đã trực tiếp đột phá cửu tinh đấu hoàng. Tiếp theo, để tìm không gian trùng động rời đi, Tiêu Viêm tới Thiên Bắc Thành. Thế nhưng ở đó, anh ấy lại phát hiện mình bị người của Phong Lôi Các truy nã. Không những thế, bọn chúng còn vây hắn ra để dụ mình đến. Lúc này, Tiêu Viêm đã rất tức giận, không ngần ngại, anh ấy lập tức tới Hàn gia. Vừa xuất hiện, Tiêu Viêm đã liền một hơi đập bay hàng chục gã đấu hoàng. Thấy thế, 3 tên đấu tông ngũ tinh của Phong Lôi Các xuất hiện. Không lâu sau, Hồng Thiên Khiếu cũng có mặt. Ngay lập tức, lão ta đã ra tay chặn lại địa yêu khôi. Còn 3 lão gia hỏa của Phong Lôi Các dùng ra Cửu Thiên Lôi Ngục trận, bọn họ liền vây nhốt Tiêu Viêm ở bên trong, sau đó bắt đầu công kích. Đáng tiếc, Tiêu Viêm đã mượn lực lượng Thiên Hỏa Tôn Giả làm sức mạnh bản thân gia tăng nhanh chóng. Sau đó, đánh ra vài đòn thăm dò, Tiêu Viêm liền tìm điểm yếu của trận pháp. Ngay lập tức, anh ấy dung hợp 3 loại dị hỏa. Khi đóa sen khổng lồ thành hình, anh ấy liền đánh thẳng về phía tâm trận. Thế nhưng, 3 lão gia hỏa kia rất nhanh đã dùng toàn lực ngăn cản. Đáng tiếc, Phật nộ hỏa liên quá mạnh, khi nó phát nổ, tâm trận bị phá nát, toàn bộ đám người Phong Lôi Các thương nặng. Sau đó, bọn họ bị Tiêu Viêm đập cho thê thảm. Nạp giới của 3 tên trưởng lão đấu tông cũng bị Tiêu Viêm lấy đi. Còn 3 lão gia hỏa đó dù mất nạp giới, thế nhưng bọn họ cũng không dám quay đầu lại mà bỏ chạy mất mật. Lúc này chỉ còn lại Hồng Thiên Khiếu, Tiêu Viêm liền tần cho hắn một trận. Đến đường cùng, tên kia liền tự bạo. Đáng tiếc, Thiên Hỏa Tôn Giả đã dùng công kích linh hồn đánh cho linh hồn tên kia suýt tan vỡ. Bởi vậy, hắn ta cũng không thể hành động được nữa. Thấy thế, Tiêu Viêm liền thu lại thể xác và linh hồn hắn ta, sau này sẽ dùng đến. Còn mình, sau trận chiến rung động Trung Châu, anh ấy lập tức rời đi. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã dừng lại ở một ngọn núi nhỏ. Ngay lập tức, anh ấy liền bắt tay vào trị thương hồi phục cơ thể. Thế nhưng khi tu luyện, Tiêu Viêm lại phát hiện linh hồn tàn ấn của Thiên Hỏa Tôn Giả đã vô tình xâm chiếm một chút ở trong linh hồn của mình. Bởi vậy, Tiêu Viêm liền tìm cách khu trừ nó. Rất may, trong nạp giới của Dược lão, Tiêu Viêm đã tìm ra đan dược có thể khu trừ linh hồn tàn ấn. Sau đó, cất phương thức luyện chế đi, Tiêu Viêm liền lấy ra 3 cuốn công pháp Tam Thiên Lôi Huyễn Thân mà mình đoạt được từ 3 lão gia hỏa Phong Lôi Các. Mở ra 3 cuốn công pháp này, kết hợp với quyển Tiêu Viêm đã đoạt được trước đó, anh ấy nhanh chóng ghi nhớ và sắp xếp lại. Thế nhưng, khi mọi thứ đã ăn khớp, Tiêu Viêm lại phát hiện để có thể luyện được quyển công pháp kia, mình vẫn thiếu một thứ gì đó. Nó tựa như chìa khóa để khai mở toàn bộ công pháp. Tới đây, Tiêu Viêm lại trầm ngâm ngẫm nghĩ. Cuối cùng, cất cuốn công pháp kia đi, Tiêu Viêm liền rời khỏi đây và tìm đến một nơi có không gian trùng động. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã xuất hiện ở tại Hóa Cốt Thành. Tại đây, khi anh ấy đi tìm mua địa đồ, người bán hàng đã vô tình tiết lộ anh ấy biết thông tin về Thiên Sơn Huyết Đàm, thứ có thể giúp đấu hoàng đỉnh phong một bước đột phá đấu tông. Nghe thấy thứ hấp dẫn như vậy, Tiêu Viêm cũng không thể bỏ qua được. Lấy xong địa đồ, nam nhân kia tìm mua thêm ít dược liệu quý. Xong xuôi, anh ấy tới một quán trọ để nghỉ ngơi. Tại đây, Tiêu Viêm cũng tiện thăm dò một ít tin tức về Thiên Sơn Huyết Đàm. Nghe những lời kia, Tiêu Viêm dường như trở nên mơ hồ. Những thế lực như Vạn Kiếm Các, Hoàng Tuyền Diêm và Tinh Vân Các đều là cái tên xa lạ. Nghĩ tới đây, Tiêu Viêm định rời đi thì bất chợt bên ngoài có người đi tới. Sau đó, hắn ta liền tiến về phía đối diện anh ấy và ngồi xuống. Thấy thế, trong đầu Tiêu Viêm, thanh âm Thiên Hỏa Tôn Giả liền vang lên, nhắc nhở nói cho anh ấy biết người kia thực lực cực kỳ khủng bố. Nghe vậy, Tiêu Viêm nhíu mày, còn người trước mặt vừa tới, hắn ta đã liềm vạch trần ra thân phận của Tiêu Viêm, khiến khắp bộ mọi người kinh ngạc. Thì ra, nam tử trước mắt Tiêu Viêm lại là Thiên Lôi Tử, Phí Thiên, các chủ của Phong Lôi Các phía Bắc. Chẳng trách hắn ta có thể phát hiện ra anh ấy dễ như thế. Cảm nhận được nguy hiểm, Tiêu Viêm liền vung huyền trọng xích, bổ thẳng xuống đầu nam tử trước mặt mình, sau đó chạy trốn. Tiếp theo đây, liệu Tiêu Viêm có thể trốn thoát được không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!